sẽ luôn cùng nhau người vẫn thấy một mặt trời có ngày đầu này là em buồn vơi lắm lắm đôi khi nhẹ nhàng giờ trong khóe mắt ta yêu được chưa không trả lời thì lo đi đâu em ơi tại sao nhớ thương hoài suốt đêm dài lời muốn một đời sẽ không rời đi lúc ấy xa lạ bao giờ hóa giấc mộng vì anh ơi cùng đi giờ gì em ơi mà để sai em tới đi giờ gì sẽ không rời từ cùng mây trời gió lạnh cành lá bao dòng đồi hoa dần hồng vì em tới yêu đi giờ gì em ơi mặc kệ sai trái anh yêu em nhiều người là chẳng ai.
cùng cùng cái nữa đi em. Đây là lỡ Để xô để xô. thôi nha. Ủa mà nếu mà lỡ bình thường mà tự nhiên tắt đèn hẳn như kỳ quá à. Cái đó là tại vì công viên cúp điện. Tại anh tắt sớm á. Chứ không phải anh mở sớm hả? Rồi thì cái tiết mục mà lỡ vừa rồi á thì giờ mà nó tập trong bao lâu ha? Bây giờ lỡ nãy quên rồi, bây giờ nói nhiều tất cỡ quá. Sao đâu? Hồi nãy mọi người la vậy là mọi người la thứ hết cho em vậy? Nói chơi chứ thật ra là cái bài này thì em đã thu OST phim liệu mà chín rồi, nhưng mà hồi nãy thực sự là tại vì em sung quá nên là em lỡ nó quên lời chút xíu, xin mọi người bỏ qua cho em. Còn về cái buổi nhảy thì chắc là cũng khoảng 3 buổi luôn. 3 buổi hả? Vậy thì cái bài này là tập khoảng 3 buổi. Vậy thì là mình tập ở cái giai đoạn là hai đứa mới bắt đầu hay là hai đứa đã bắt đầu rồi? Ý là bắt đầu cái gì vậy? Ủa vậy hả? Là bắt đầu tập bài đó, em suy nghĩ gì vậy? Bắt đầu tập bài thì chung với bộ ở tên gì, chung với cái múa đó. Rồi tụi em nói tiết mục này thì em cũng tập trung lượt với tiết mục múa luôn, nên là em bị quên bài. Trời ơi, sao em run dữ vậy em? Nên là em xin mọi người bỏ qua cho em cái đoạn đó nha. Không có bỏ qua. Mọi người bỏ qua, tôi không có bỏ qua, làm lớn chuyện đi. Nghĩ sao nãy giờ tôi đứng đây cho anh chung đó rồi sao? Trời ơi! Chị ơi, Sao? tụi mình Cái gì vậy? hai đứa không, mình em không chịu. Em không chịu. Mình đau hơn đi chị cho. Mình đau hơn.